quý thầy cô, mình là Linh Nga, giáo viên STEAM của tập đoàn Gà Kên. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng đến với bộ môn khoa học với chủ đề âm thanh B nhé. Và đến với chủ đề này thì chúng ta sẽ cần phải chuẩn bị những dụng cụ sau đây. Đầu tiên đó chính là bộ tranh kể chuyện, vỏ sò, chiếc cốc giấy có gắn sợi dây, giấy nhà bếp, 2 chiếc cốc giấy to, một chiếc hộp pháo không khí nhỏ có đựng hạt đỗ đen, ống nước, micro phản xạ âm, hộp bút màu, băng dính 2 mặt, hình mặt chó, bút chì. Và cuối cùng đó chính là báo cáo của chủ đề ngày hôm nay. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với nội dung chính của bài học ngày hôm nay nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng đàm thoại với trẻ về nội dung của bài học ngày hôm trước và sẽ giới thiệu với trẻ về nội dung của bài học mới của ngày hôm nay. Quý thầy cô thân mến, và ngay bây giờ chúng ta sẽ hướng dẫn trẻ cách tạo ra dụng cụ âm thanh để tạo ra tiếng chó nhé. Đầu tiên, để tạo được dụng cụ âm thanh này thì chúng ta sẽ phải sử dụng hình mặt chó. Và sau đó là chúng ta sẽ sử dụng bút màu để tô lên hình mặt chó. Và sau khi tô màu xong thì chúng ta sẽ dán vào chiếc cốc giấy. Ở đây mình đã tô màu sẵn hình mặt chó và dán vào chiếc cốc giấy rồi đấy. Và việc tiếp theo chúng ta cần phải làm đó chính là tạo âm thanh của tiếng chó đấy. Và để tạo được âm thanh của tiếng chó thì chúng ta cần phải có thêm cái gì đấy ạ? Đó chính là tờ giấy nhà bếp đã được làm ướt. Và bây giờ chúng ta hãy cùng xem thao tác để tạo ra âm thanh tiếng chó nhé. Chúng ta sẽ sử dụng tờ giấy nhà bếp đã được làm ướt và kẹp vào sợi dây. Sau đó chúng ta sẽ vuốt sợi dây này. Tuy nhiên trước khi sử dụng thì chúng ta sẽ dặn trẻ không được giật quá mạnh nhé. Nếu giật quá mạnh thì sẽ làm đứt sợi dây hoặc làm hỏng chiếc cốc này đấy. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nghe nhé. Vừa rồi chính là cách làm tạo ra dụng cụ âm thanh của tiếng chó đấy. Và sau khi chúng ta đã hoàn thành xong thì chúng ta sẽ cho trẻ thực hành theo nhóm hoặc cá nhân nhé. Và hoạt động tiếp theo, giáo viên sẽ tạo ra một âm thanh mới và cho trẻ dự đoán đó là âm thanh gì. Và bây giờ chúng ta hãy cùng lắng nghe nhé. Sau khi thực hiện xong thì giáo viên sẽ cho trẻ thực hành và tạo ra âm thanh tiếng gà nhé. Và tiếp theo, giáo viên sẽ thực hiện thí nghiệm cùng với học sinh để tạo ra âm thanh và cho trẻ dự đoán xem đó là âm thanh gì. Sau khi trẻ đã dự đoán được đó chính là âm thanh của tiếng đàn thì giáo viên sẽ cho trẻ thực hành để tạo ra âm thanh của tiếng đàn nhé. Và điểm quan trọng của bài học này, giáo viên cần nhấn mạnh cho trẻ đó chính là âm thanh chính là sự dao động, cũng giống như sợi chỉ rung lên khi tạo ra âm thanh hay chiếc micro có phần lò xo dao động. Và tiếp theo, giáo viên sẽ hỏi trẻ về bộ phận nào trên cơ thể sẽ rung lên khi tạo ra âm thanh và giáo viên sẽ cho trẻ được trả lời và tổng kết đáp án. Tiếp theo, giáo viên sẽ kể lại câu chuyện cùng với các dụng cụ âm thanh này và trẻ sẽ là người tạo ra các âm thanh trong câu chuyện này. Đến với hoạt động cuối cùng, giáo viên sẽ giới thiệu báo cáo và cho trẻ sử dụng bút chì để làm các bài tập ở trong tờ báo cáo này nhé. Và sau khi kết thúc thì giáo viên sẽ bật nhạc clean up và cho trẻ dọn dẹp. Và cuối cùng là kết thúc bài học. Vừa rồi chính là nội dung của bài học âm thanh B và cách thức tổ chức lớp học. Hy vọng rằng với video hướng dẫn này sẽ giúp cho quý thầy cô phần nào hiểu rõ hơn về nội dung này. Xin cảm ơn quý thầy cô đã bớt chút thời gian để lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại!